Vì một thế hệ trẻ Việt Nam 20 năm nữa sống đầy cống hiến và tử tế. Chúng tôi, dự án Trí tuệ Việt Nam, xác quyết một sứ mệnh chấn hưng đạo lý quốc gia bằng con đường văn hóa đọc tinh hoa ba gốc rễ. Hơn một năm qua, chúng ta đã không quản gì mưa nắng, khó khăn, tâm sức để thực hiện sứ mệnh này. Không có gì lấy làm vui hơn khi làm một ngọn lửa nhỏ thắp lên cùng ánh hào quang trí tuệ của Tổ quốc. Hơn một năm qua, chúng ta đã đi qua biết bao vùng miền của Tổ quốc, từ vùng cao Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Huế, rồi đến thành thị như thủ đô Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác: Hưng Yên, Hà Nam, Vũng Tàu, Đà Nẵng, Hà Tĩnh, Nghệ An, Nam Định. Nơi nào cũng có những người thủ lĩnh tràn đầy nhiệt huyết. Không chỉ có những chuyến đi thực tế để thấy được cái mưa nắng của đất nước, chúng ta đã có những hành trình đào tạo online với hơn 2.000 học viên đến từ hơn 50 tỉnh thành khác nhau và cả nước ngoài. Chúng ta ở đây là để nhìn về một cuộc cách mạng quan trọng bậc nhất của chính mình, đó là cách mạng văn hóa đọc. Có văn hóa đọc mới có ý thức sự tự học, có sự tự học mới có sự tự chủ, có sự tự chủ mới có sự tự do, có sự tự do mới có hạnh phúc. Bởi lẽ hạnh phúc là sự tự do tâm trí của trí tuệ khởi sinh luôn bền vững hơn sự hưởng thụ vật chất. Một bữa cơm nuôi ta được vài tiếng, một chiếc áo giúp ta ấm hơn được vài tháng, nhưng kiến thức và sự hiểu biết sẽ soi sáng ta cả cuộc đời. Mọi đau khổ và lầm than đều xuất phát từ thiếu hiểu biết. Chúng ta ở đây để cùng nhau vén màn đêm tối tăm trong tâm trí và đón chào ánh sáng của tình thương và trí tuệ tràn ngập khắp tâm hồn mình. Nào, hãy cùng nắm chặt tay nhau và xác quyết trên con đường cách mạng văn hóa đọc. Chúng ta được sinh ra và lớn lên tại một đất nước vô cùng đặc biệt. Chúng ta luôn tự hào Việt Nam là rừng vàng, biển bạc, đất phì nhiêu với hơn 4.000 năm lịch sử. Việt Nam đã trải qua bao thăng trầm của thời gian, có những lúc oằn mình trong tiếng bom đạn, gươm đao. Đời sống hòa bình chỉ vài chục năm rồi lại sống chung với cảnh mẹ ngóng con chẳng biết ngày trở về. Lúc đó, có lẽ cái ăn, cái chết là hai thứ thường trực trong đầu của từng người con Việt. Nhưng cuộc sống ngày càng khó khăn, con người ta lại càng ý chí mạnh mẽ. Vẫn còn đó những vị anh hùng hào kiệt lưu danh thiên cổ về cả đức và tài. Vị lãnh tụ Hồ Chí Minh lập chí ra đi tìm đường cứu nước từ năm 20 tuổi và chẳng mang theo bên mình thứ gì ngoài một ước mơ về sự tự do của Tổ quốc. Sau hơn 30 năm thông thạo nhiều tiếng nước ngoài như tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Pháp, tiếng Nga, chưa kể tỏ tường lịch sử, văn học nước nhà và sách Đông Tây Kim Cổ, bác đều nghiên cứu. Và chỉ có như vậy mới hội tụ đủ để bác trở thành một danh nhân văn hóa thế giới. Rồi quay lại lịch sử thời xưa, các môn sinh thời Lý Trần phải kinh thông Tam giáo, Phật, Lão, Khổng mới đủ kiến thức đi thi. Biết bao đêm dùi mài kinh sử mới có ngày gặt quả làm quan để cống hiến cho đất nước. Vua Lý Công Uẩn từ nhỏ đã được sự dạy dỗ của thiền sư Vạn Hạnh để có sự điềm tĩnh nhưng vô cùng mạnh mẽ thống lĩnh ba quân giành tự do cho đất nước Đại Việt và dời đô về kinh thành Thăng Long để chúng ta có thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến như ngày hôm nay. Fukusawa Yukichi, tác giả của cuốn sách rất nên đọc, đó là cuốn Khuyến học đã viết: con người ta sinh ra không có người hơn người, tất cả từ sự học mà ra. Và chính từ cuốn sách khuyến học này đã thay đổi nước Nhật sau Thế chiến thứ hai, từ đống hoang tàn của chiến tranh để vươn lên một cường quốc trên thế giới. Vậy, cổ nhân từ ngàn xưa đã viết lên những trang lịch sử vẻ vang của dân tộc bằng việc tự học mà thành. Còn chúng ta, trách nhiệm của hậu thế được thừa hưởng nền văn hóa và tri thức rồi cả sự hòa bình độc lập, đang làm gì và sẽ làm gì để xứng đáng với là con người mang trong mình máu đỏ da vàng. Phần 2. Tinh hoa văn hóa đọc, chuyển hóa ba gốc rễ. Đồng ý rằng chúng ta sẽ học, sẽ đọc, nhưng không phải cái gì cũng tiếp nạp. Chúng ta cần có cơ chế, phân loại. Ngày nay, khi các kênh mạng xã hội phát triển, từ con trẻ đến người lớn tuổi sẽ tiếp xúc với vô vàn thông tin khác nhau. Nó chính là con dao hai lưỡi, vì thuốc độc của tâm trí rất nhiều tại mạng xã hội. Con trẻ thì xem hoạt hình, game online, phim bạo lực, phim tình ái sức mướt. Còn người lớn thì dùng để kết bạn bốn phương, quan tâm về chuyện của thế giới, chuyện của người khác hơn là chuyện của mình.
Con người ta như lạc mất chính mình nơi thế giới đầy say đắm của Internet và mạng xã hội. Và chúng ta biết rất nhiều về thế giới, về dịch bệnh, về chuyện của hàng xóm. Nhưng cái biết về mình, về điểm mạnh, yếu, về giá trị và lý tưởng sống, về cảm xúc, hỉ nộ ái ố, tham lam ích kỷ đang diễn ra như thế nào bên trong từng người thì chúng ta lại hoàn toàn mơ hồ. Đọc sách báo để vun bồi nội lực, để bình an thì lại không thấy, mà đọc thông tin rác để rồi tiêu cực, bi quan, bất an hơn thì lại nhiều. Đọc sách báo cần giúp cho con người ta tăng trưởng đạo đức, nghị lực, trí tuệ, vì đây chính là ba gốc rễ nhân cách của con người. Có đạo đức thì con người ta mới có tình thương, sự bao dung và tha thứ cho nhau trong cuộc sống. Có nghị lực thì con người mới dũng cảm để dấn thân, nhẫn nại để theo đuổi, bình tĩnh để sáng suốt trước khó khăn, biến cố xảy ra đến với cuộc đời. Có trí tuệ thì con người ta mới có được cái thấy, cái biết đúng đắn về nhân quả trong đời sống, về nội tâm đầy phức tạp của mình. Từ đó bình an, sáng suốt trong mọi hoàn cảnh. Vậy chúng ta đọc sách thì hãy tìm những cuốn sách giúp ta vun bồi ba gốc rễ này của mình. Đừng sa đà vào sách khiến tâm hồn ta ủy mị, thê lương, khiến ta thấy cuộc đời này thật xấu xa. Đó là thuốc độc của tâm trí. Như dòng sông trôi mãi, luôn chở nặng phù sa. Có bao giờ em hỏi, đời cần gì nơi ta? Có bao giờ chúng ta tự hỏi, đời cần gì nơi ta? Đời ở đây chính là gì? Là bố mẹ, con cái cần gì nơi ta? Là đồng nghiệp cần gì nơi ta? Là những người học sinh ta dạy cần gì nơi ta? Là thiên nhiên sự sống cần gì nơi ta? Chúng ta muốn ươm mầm một thế hệ trẻ sống trí tuệ, đạo đức, nhưng thử quan sát xem chúng ta đang thế nào. Liệu rằng một tinh thần rệu rã, một thái độ tiêu cực nơi cha mẹ và thầy cô sẽ là chất liệu để vun bồi cho tương lai tốt đẹp như chúng ta hằng mong ước? Vậy thế hệ trẻ cần gì nơi ta? Chúng tôi, dự án Trí tuệ Việt Nam, đang xây dựng một hệ sinh thái giáo dục bằng con đường văn hóa đọc tinh hoa ba gốc rễ, nơi đào luyện những con người trăn trở và coi giáo dục là sứ mệnh phụng sự. Chúng ta đã thấy biết bao tiền bạc để xây dựng thư viện, nhưng rồi bao lâu nó không hoạt động. Chúng ta đã thấy biết bao đề án đào tạo năng lực cho giáo viên, nhưng rồi học xong về đâu lại vào đó vì các chương trình học thiếu thực tiễn hoặc không có sự đồng hành kèm cặp, tư vấn hỗ trợ sau đào tạo. Chúng ta đã thấy biết bao chương trình phát động văn hóa đọc bùng nổ lên rồi vụt tắt như cơn mưa rào mùa hạ. Chúng ta đã thấy biết bao dự án thiện nguyện tặng sách dọc Bắc Nam, nhưng rồi khi dự án đi lại là một khoảng trống mênh mông để từng trang sách đi vào cuộc sống. Và Trí tuệ Việt Nam đã từng loay hoay trong vấn đề này. Chúng ta đồng ý vẫn cần các hoạt động như vậy, nhưng chúng ta cần trăn trở hơn là làm thế nào để cùng tài lực, tâm sức như vậy bỏ ra thì hiệu quả và tối ưu nhất. Ở một mặt khác, chúng ta lại thấy biết bao ngôi trường tỏ ra bất lực và nghĩ rằng mình không thể làm được văn hóa đọc khi không có thư viện, không có sách hay các điều kiện vật chất khác. Không, Trí tuệ Việt Nam nói không với điều này. Bằng chứng tại trường trung học cơ sở Phong Hải, Bảo Thắng, Lào Cai, chỉ với thư viện mà chưa đủ 10 người vào đã chật, nhưng khi áp dụng các phương pháp được học tại Trí tuệ Việt Nam, ngôi trường đã có một hành trình đào luyện cho các thầy cô trong trường và các hoạt động mới mẻ cho các bạn học sinh. Rồi Trí tuệ Việt Nam đã kiến tạo hành trình văn hóa đọc cho hơn 2.000 học viên trong một năm chỉ với 2 đến 3 cuốn sách tinh hoa. Chưa kể từ các dự án của Trí tuệ Việt Nam đã nhân bản ra hàng chục các dự án văn hóa đọc khác với mức ảnh hưởng đến 15.000 người thông qua các dự án nhân bản. Và chúng tôi, dự án Trí tuệ Việt Nam đã tìm ra được con đường này, một con đường chúng tôi gọi là cách mạng văn hóa đọc toàn dân. Con đường này chúng tôi đã xác định 3 thành tố quan trọng then chốt trong cuộc cách mạng này, đó là thủ lĩnh văn hóa đọc, nền tảng văn hóa đọc, không gian văn hóa đọc. Nơi mà có người thủ lĩnh, nơi đó có văn hóa đọc. Người xưa đã nói, vua ở đâu, kinh thành ở đó là như vậy. Trí tuệ Việt Nam đã đúc kết toàn bộ chương trình huấn luyện thủ lĩnh văn hóa đọc thông qua phương pháp 55613, 5 thành tố xây dựng dự án văn hóa đọc, 5 thói quen thủ lĩnh, 6 yếu tố hòa hợp trong đội nhóm văn hóa đọc,
một triết lý xây dựng cộng đồng văn hóa đọc, 3 lời thề từ tâm. Đây chính là hạt giống mà trí tuệ Việt Nam sẽ gieo trồng khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc thông qua đội ngũ thủ lĩnh đã xác quyết trên con đường này. Thông qua hệ thống đào tạo hoàn toàn miễn phí, thực tế các học viên có thể đóng góp kinh phí tùy tâm. Chúng tôi mong mỏi cả quốc gia sẽ chung tay với sự nghiệp này. Noi theo gương Bác, con đường cách mạng này là vì Tổ quốc, vì cộng đồng và vì thế hệ trẻ Việt Nam sống tử tế, cống hiến, chứ không phải sống thực dụng, bon chen, tham lam, ích kỷ mà quên đi cái cốt lõi cao thượng của con người. Những gì muốn nói, chúng tôi đã nói hết. Chỉ có như vậy, hãy nhìn chúng tôi làm. Phải làm những thứ rất thực tế bằng cách bắt đầu với hành trình kiến tạo văn hóa đọc K4. Và hãy nhìn vào những học viên đã nói gì về hành trình, bấy nhiêu đó thôi cũng đủ để quý thầy cô hiểu một phần nào. Chúng tôi kêu gọi các cơ quan đoàn thể giáo dục, các ban lãnh đạo, quản lý, các thầy cô giáo và tất cả những ai trăn trở về sự nghiệp giáo dục muốn giải thoát sự bế tắc này, cùng lan tỏa và trợ lực cùng trí tuệ Việt Nam. Thay cho lời kết tâm nguyện này bằng đoạn trích trong cuốn Nghề Thầy của cụ Hoàng Đạo Thúy. Chúng ta đã không quản gì đồng lương, không nhìn đến chỗ ngồi, bước vào giáo giới là chúng ta đã có mục đích, không phải đi làm để kiếm ăn thôi, không phải chỉ đi làm công, chúng ta làm thầy. Anh em ạ, thanh niên hư hại rồi quốc dân kém sút, chúng ta cùng suy xem như thế thì nhà giáo có thể tránh được tội với Tổ quốc hay không?